Hai bạn gái. Ở phía trước có hai bạn nữ mặc trang phục đẹp lắm. Những cái trang phục kiểu gọi là những cái tà áo của Trung Quốc thời xưa ấy. Cái xe màu trắng này này có một cái logo chữ V nó rất là giống VinFast. Đẹp chưa? Cực kỳ đông người luôn. Đấy, cực kỳ đông luôn. Đó, đông lắm. Đó, đấy, đẹp lắm. Trung Quốc làm tốt hơn chúng ta chỉ là ở những cái việc là... Trời ơi, mình không hiểu đây gọi là con gì luôn ấy. Đâu để mình sang đường mình xem, mình quay cho kỹ nào. Trông nó lạ quá. Quý vị khán giả thân mến, trong tập này, Tiến Linh sẽ đưa quý vị khán giả chúng ta cùng khám phá quận Tú Phong. Đây là quận trung tâm của thành phố Quế Lâm thuộc tỉnh Quảng Tây của Trung Quốc. Và quận Tú Phong thì có thể coi là cái quận giàu có nhất tại thành phố này, nơi mà tập trung rất là nhiều những cái hoạt động về du lịch, về thương mại, về dịch vụ hay là về tài chính. Và ngay bây giờ đây, Linh đang có mặt tại trung tâm của quận rồi. Bên này là bên tay phải của Linh thì đó là dòng sông Ly Giang, một dòng sông mà được tạp chí CNN của Mỹ bình chọn trong top 15 dòng sông đẹp nhất hành tinh luôn. Đó. Và ngay bên tay trái này thì đó là những khu nhà chung cư, những khu dân cư của quận. Đó, và bây giờ đây thì Linh sẽ, có lẽ là mình sẽ đi xuống bên này trước. Đó là bên cạnh dòng sông Ly Giang để chia sẻ, truyền tải đến quý vị khán giả về những hoạt động đời thường của những người dân tại đây vào buổi chiều thì sẽ như thế nào. Mời quý vị khán giả chúng ta cùng di chuyển ạ. Đây rồi thưa quý vị, hiện tại thì Linh đang bước trên một cái con đường có thể coi là cái vỉa hè của quận này. Và như quý vị khán giả có thể thấy là nó rất là nhiều cây xanh đúng không? Những cái con đường của thành phố Quế Lâm này thì được bao phủ bởi cây xanh như thế này. Và đặc biệt là cái thời tiết ở đây thì nó cũng rất là dễ mưa. Vậy nên là những cái cây xanh nó lại càng phát triển một cách rất là tươi tốt. Và ngay bên này đây, như Linh vừa nói xong thì đó là những cái khu dân cư của họ, những khu dân cư của họ. Và đây là một cái nơi mặt đường và cũng là thành phố du lịch mà, cho nên là ở những cái tầng 1 ấy thì hầu hết đều là những cái cửa hàng. Khi mà chúng ta đi sâu vào trong ngõ như này này, đấy, trong cái ngõ trên này chẳng hạn, thì chúng ta mới bắt đầu thấy là những cái tòa nhà chung cư nó rõ ràng hơn. Đây, khi mà Linh bước đến đây thì Linh sẽ zoom cho quý vị xem này. Đó, những cái tòa chung cư xa xa kìa, đấy. Đó, mọi người đã nhìn rõ hơn chưa? Và như quý vị khán giả cũng có thể thấy đây, những cái chiếc xe màu xanh này này, những cái chiếc xe xanh dương, hay là như trên này đi, những chiếc xe màu vàng, đó đều là những cái chiếc xe công cộng của thành phố. Và việc Linh đi lại trong thành phố này thì gần như là chỉ sử dụng xe đó thôi. Nó rẻ và nó tiện. Đây, và kể cả những người Trung Quốc cũng như vậy. Họ đa phần ấy, những cái thành phố của Trung Quốc ấy, tóm lại là Trung Quốc người ta đông dân mà, cho nên là cái việc du lịch từ thành phố này sang thành phố khác là điều rất là bình thường. Và khi mà sang một cái thành phố như vậy thì họ chủ yếu là cũng thuê những chiếc xe như này để đi thôi. Nó tiện lắm. Khi mà mình sang đây thì mình cũng giống như là những người Trung Quốc, họ cũng đi du lịch từ thành phố này qua thành phố khác ấy. Nhiều người nó cũng mù đường giống như mình vậy. Đấy, đi thì cũng phải xem bản đồ là chính. Đó. Và bây giờ có lẽ là Linh sẽ bước ra cái hướng kia và sau đó thì mình sẽ xuống sát với bờ sông hơn, bởi vì là bên cạnh bờ sông thì nó còn có những cái con đường nhỏ bên dưới nữa. Đấy. Hiện tại là mấy giờ nhỉ? Hiện tại là 7 giờ kém buổi tối mọi người ơi. 7 giờ kém buổi tối. Nhưng mà ở đây thì nó còn sáng sủa lắm, bởi vì là cái thời gian ở đây thì đi trước chúng ta 1 tiếng đồng hồ. Có nghĩa là bây giờ là 6 giờ kém giờ Việt Nam thôi. Và bây giờ vào cái mùa này nữa cho nên là trời vẫn còn rất là sáng sủa. Đó. Đây là khu trung tâm cho nên là sẽ thấy khá là đông người. Một lát nữa thôi, khoảng 1-2 tiếng nữa thôi thì còn đông hơn rất là nhiều nữa. Đây, cái gọi là cái tòa lầu nổi bật giữa trung tâm thành phố này. Tòa lầu này thì Linh cũng đã có quay qua rồi. Và
hầu hết là Linh đều quay vào buổi tối khi mà nó có ánh đèn ấy. Đấy. Thì cái lầu này nó gần như là đơn độc một mình, nằm ngay giữa trung tâm của thành phố. So với những cái thành phố khác của Trung Quốc ấy, thì thành phố này người ta không, gần như là người ta không có nhiều nhà cao tầng đâu, không có nhiều nhà cao tầng đâu, bởi vì là họ định vị là đây là một thành phố du lịch về thiên nhiên mọi người nhé, với cảnh quan núi non rất là hùng vĩ. Vậy nên là người ta sẽ hạn chế xây dựng những cái tòa nhà cao tầng. Cái điều thứ hai đó là ở đây ấy, cái hệ thống cái sông ngầm ấy, nước ngầm ấy, đó nó rất là phức tạp về địa chất ấy, cho nên là một cái thách thức lớn cho cái việc là người ta sẽ xây dựng những cái tòa cao tầng. Đó, chủ yếu là chúng ta sẽ thấy núi non là nhiều thôi. Chẳng qua là bây giờ thì Linh đang ở trung tâm thành phố, cho nên là nó chỉ như này thôi. Đây, núi này, đó, xa xa là núi này. Cũng không phải xa lắm đâu, khoảng cách nó chỉ khoảng là 1 đến 2 km thôi là đã đi đến chân của những cái ngọn núi này rồi. Những cái ngọn núi ở trong thành phố thì nó cũng không phải là quá cao. Và kia, đó là cây cầu Giải Phóng. Cây cầu mà Linh đã phải đi lại cũng khá nhiều lần để mà mình có thể đi từ cái khu vực là trường Bách khoa Quế Lâm, nơi mà Linh đang ở trong những ngày này. Để vào trung tâm thì nhất định là phải qua cây cầu này. Đó, tại vì cây cầu này thì gần nhất rồi. Đó, còn kia là khu vực nhà hát của thành phố Quế Lâm. Cái công trình đó thì họ chưa cho đi vào hoạt động đâu, cho nên là nó kể cả buổi tối thì nó cũng không có ánh đèn. Còn đây là tóm lại là một cái cách người ta thiết kế thôi, một cái cách thiết kế về cái con đường ở bên cạnh với dòng sông Ly Giang thôi. Nó rất là đẹp khi mà buổi tối lên đèn ấy. Đấy, nhưng mà không hiểu thì ý nghĩa của nó là gì. Tuy nhiên là khi mà buổi tối lên đèn, chúng ta bước qua cái con đường này và chụp những cái tấm ảnh ấy, nó đẹp lắm. Và ngay bên dưới này đây, như quý vị khán giả có thể thấy là một cái con đường dọc với bờ sông. Và do là hôm qua và sáng nay có một cơn mưa cũng khá là lớn, cho nên là nước thì đã ngập lên đến trên này rồi. Đó, như hôm qua hôm kia Linh đi ấy, thì nước nó chưa như vậy đâu. Và cái khu vực này sẽ có nhiều người đấy, để người ta tập trung, người ta vui chơi, người ta ngồi để xem những cái bạn khác, người ta hát karaoke này, hay là livestream phát sóng trực tiếp. Tóm lại chủ yếu là về hát là chính, về đánh đàn. Đó, một cái hoạt động thư giãn và đa phần sẽ là những người giới trẻ đến xem. Thì buổi tối cơ, nó rất là ồn ào. Còn bây giờ thì chưa đến giờ hoạt động, bây giờ chỉ là gọi là gần như là đang set up thôi. Khi mà chúng ta đi dọc với bờ sông Ly Giang này ở trong trung tâm thành phố là cũng xa đấy. Nếu mà mình bước bộ là cũng khá là xa đấy. Và đây chỉ là một cái đoạn sông nho nhỏ gọi là ở trung tâm thành phố thôi. Chứ con sông này thì nó dài lắm. Nó dài tận 437 km. Và riêng cái đoạn từ có thể coi là từ trung tâm này để đi đến cái khu Dương Sóc, một cái nơi mà thắng cảnh rất là nổi tiếng của thành phố Quế Lâm ấy, thì cái khoảng cách đó là 86 km. Và chúng ta có thể đi trên những cái chiếc tàu, những cái dịch vụ tàu người ta đi ở trên sông ấy, và từ đây để đi đến đó luôn. Ly Giang được coi là một trong 15 dòng sông đẹp nhất hành tinh của một tạp chí Mỹ bình chọn. Nói chung là của nước ngoài bình chọn mọi người ạ, chứ không phải là của Trung Quốc người ta tự bình chọn như vậy đâu. Linh thì chưa có cái trải nghiệm mà đi ở trên con tàu đó, bởi vì thì mình quay nó thiên về đời sống hơn. Tuy nhiên là có lẽ là ngày mai ngày kia gì đó thôi thì Linh cũng sẽ đi đến Dương Sóc, đi đến cái khu Dương Sóc đó để quay đời sống ở đó để chia sẻ đến quý vị khán giả. Nào, chúng ta thử xem những chiếc xe ô tô nào. Đó, hầu hết là những cái xe thương hiệu của Trung Quốc. Từ nãy đến giờ là 10 xe thì gần như là 10 xe như vậy. Đây, chúng ta hoàn toàn có thể đi lên cầu bằng cách là đây này. Đó, đi lên cầu đây. Và sau đó là ngắm quang cảnh thành phố từ trên cầu. Thì có lẽ là bây giờ mình lên cầu trước đi, xong rồi lát nữa Linh sẽ đi đến cái khu Nhật Nguyệt Song Tháp.
Đây, mình sẽ lên trước kia. Ở bên kia thì chúng ta sẽ thấy những cái khu nhà được xây theo một cái lối kiến trúc nó tương đồng với nhau hơn. Đó. Ở bên kia kìa, đấy. Đấy. Cái cây cầu nam của người ta cũng có một cái phần đường dành cho người đi bộ nó rộng như thế này luôn. Cái này là cỡ phải khoảng 3 mét, hơn 3 mét đấy. Còn đường đi lại thì ở dưới này này, đấy. Đoạn sông này với cái cảnh quan ở hai bên thì với Linh thì nó cũng chưa phải là đẹp lắm đâu. Hôm trước khi mà mình đến Liễu Châu ấy thì ở ngay trung tâm thành phố thôi thì nhìn hai bên dòng sông người ta quy hoạch còn đẹp hơn cả Quế Lâm này luôn. Ở kia nhá, kia có cái núi gọi là núi Bảy Màu. Núi Bảy Màu là một cách gọi cũng là của sinh viên Việt Nam thôi. Kia, ngọn núi kia. Buổi tối ấy, gọi là Bảy Màu bởi vì là buổi tối thì người ta sẽ bật những ánh đèn ở trên núi. Và những cái ánh đèn đó thì nó có 7 màu sắc khác nhau, cho nên là các em sinh viên Việt Nam thì hay gọi đó là núi 7 màu. Đó. Ở đây buổi tối ấy, nó sẽ đẹp hơn. Kia kìa. Hóa ra là dưới kia nó còn có một cái con đường. Đó, cái đoạn kia kìa. Đấy, một con đường. Và nãy thì mình cứ nghĩ là nó chỉ có ở cái khu vực này thôi, nhưng mà hóa ra là trên kia cũng có. Và Linh thấy là cũng có nhiều người ta đang ngồi. Thứ nhất là ngồi câu cá này. Thứ hai là các bạn trẻ mặc những cái trang phục kiểu cổ trang ấy để chụp ảnh. Linh lại xuống dưới cầu rồi và mình đang bước thẳng theo cái con đường này. Ở đây thì có vẻ như là có một cái vụ va chạm giữa hai chiếc ô tô với nhau, cho nên là đang có cảnh sát giao thông làm việc ở đây này. Không biết là va chạm có mạnh không. Cái xe màu trắng này này có một cái logo chữ V nó rất là giống VinFast. Không biết là va chạm như nào, chắc là đâm vào đít rồi. Một con BMW. Không biết là có nặng nề gì không. Cũng chả thấy có gì gọi là cũng không thấy có gì gọi là quá là đặc biệt đâu. Đường nào thì cũng đông vui như vậy thì chúng ta nên đi theo hướng nào nhỉ? Đây này cũng có những người ngoại quốc này. Không biết là người của nước nào. Ở phía trước có hai bạn nữ mặc trang phục đẹp lắm. Những trang phục kiểu gọi là những tà áo của Trung Quốc thời xưa ấy. Kiểu thế. Cao nữa chứ, đẹp lắm. Đây, khi mà đi đến đây thì nhìn sang bên này thì chúng ta lại có thể thấy là một cái quang cảnh của những người dân Trung Quốc họ đang vui chơi tại bên bờ dòng sông Ly Giang. Rất là nhiều người dân, nhiều thanh niên, nhiều đàn ông câu cá đây. Không biết là có câu được gì không nhưng mà cũng ngồi cả ngày như vậy đây. Có khi là mình phải ngó xuống dưới để xem là các anh này có câu được con cá nào không. Hôm nay nước lên khá khá. Nhìn qua là không thấy ai câu được con nào cả. Kia những cái tàu mà di chuyển ở trên sông mà lúc nãy Linh nói kìa, đó. Người ta sẽ đi gọi là ở trong khu vực trung tâm thành phố này, hoặc là có những cái chuyến thì người ta sẽ đi Dương Sóc. Đi Dương Sóc thì xa hơn, đi khoảng 4 tiếng đồng hồ. Đấy, xuất phát từ cái chỗ trung tâm thành phố này. Nhìn về cái con đường ở bên cạnh dòng sông Ly Giang này thì nếu mà so sánh với Liễu Châu, một thành phố cũng thuộc Quảng Tây và cũng rất là gần với Quế Lâm, hôm nọ Linh đi ấy, thì bên Liễu Châu nó sẽ đẹp hơn đấy. Bên Liễu Châu nó sẽ đẹp và sạch sẽ hơn về cảnh quan. Đó, nếu mà chỉ xét ở trong khu vực trung tâm của thành phố này thôi. Nhưng mà nếu mà đi xa hơn thì chắc chắn là với hệ thống sông nước của Quế Lâm này thì nó vẫn là số 1 thôi. Đến cả người Trung Quốc người ta còn gọi đây là nơi thiên hạ đẹp nhất phong cảnh cơ mà. Đó.
Đây là hai con tàu trước mặt quý vị khán giả này. Hai con tàu này thì là những cái chiếc tàu nó mang tính phổ thông nhiều hơn, công cộng nhiều hơn, cho nên là giá vé chắc chắn là nó cũng sẽ rẻ hơn so với những cái con tàu 3 sao, 4 sao khác. Và những cái con tàu này thì nó chỉ đi ở trong trung tâm của thành phố này thôi, đi qua hệ thống 2 sông 4 hồ của thành phố Quế Lâm với quãng thời gian di chuyển là khoảng 1 tiếng rưỡi. Khoảng 1 tiếng rưỡi. Giá vé là 200 tệ cho một người, có nghĩa là khoảng 700.000 để đi hết 2 sông 4 hồ của thành phố Quế Lâm. Hai bạn gái. Thưa quý vị là bây giờ mình sẽ lên cái hướng cầu thang ở trên này thôi, và đi theo cái con đường ở phía trên thì nó sẽ sáng sủa hơn. Dưới này thì do là nó có nhiều bóng cây nó phủ quá cho nên là cũng hơi khó nhìn một chút. Đây, khi mà chúng ta lên trên là nó như thế này đây. Có nhiều ánh đèn hơn. Đó. Đẹp chưa? Bắt đầu những cái cửa hàng này nó cũng lên đèn nhiều hơn rồi, và đường phố thì cũng bật đèn rồi, cho nên là trông sáng sủa hơn rất là nhiều. Đấy. Thích ở Trung Quốc là người ta thứ nhất là có nhiều cây xanh, thứ hai là cái phần đường dành cho người đi bộ ấy, nó nhiều lắm. Đấy, đẹp chưa? Đó. Như trong tập vừa rồi ấy, khi mà Linh quay về đường phố của Trung Quốc ấy, thì đường phố của Quế Lâm này thì quý vị khán giả cũng đã thấy khá nhiều những con đường ở đây rồi. Đó. Tuy nhiên là bây giờ thì mình tiện thể là đang quay cái này ở đây thì quay cho quý vị khán giả xem luôn thôi. Đẹp chưa? Một con đường ngay sát với dòng sông Ly Giang đấy. Càng bước lên cái gần với trên này thì Linh càng thấy tập trung đông người hơn, bởi vì ở đây hình như là có một cái điểm bán vé để đi xuống tàu ở khu vực dưới này. Để Linh ra đây Linh đứng có thể là sẽ nhìn rõ hơn. Đó, đúng thật đây. Đây. Đó, đây là những chiếc tàu mà sẽ chở du khách đi trên những dòng sông của Ly Giang đây. Đó. Họ sẽ đi trên dòng sông Ly Giang, sông Hoa Đào, Đào Hoa gì đó của Quế Lâm này, và 4 cái hồ nữa. Cũng rất là đông những người ta đang ngồi trên đó này. Đấy. Ở đây thì hiện tại đang thấy có 4 tàu. Tàu này thì sắp ra di chuyển rồi đây. Ngoài kia thì có một cái chiếc tàu của cảnh sát kìa. Đó, một chiếc tàu của cảnh sát kìa. Đó. Chúng ta sẽ vào trong cái nhà này mua vé nếu mà muốn đi tàu. Đó, nhưng mà Linh thì Linh đang chưa muốn đi tàu. Linh sẽ đi quay tòa tháp Nhật Nguyệt ở gần với cái khu vực này trước. Đông người quá. Ở bên trong khu này bên trong khu này chúng ta phải mua vé để chúng ta được xuống dưới này. Ở trong này thì nó gần với một cái điểm đây này, chúng ta sẽ phải mua vé và qua cái chỗ soát vé đây này. Đây. Chỗ soát vé đây, đấy. Để có thể đi vào bên trong này. Ở bên trong này Linh thấy là có những cái kiểu lều trại ấy, người ta cắm trại ở trong đó, xong rồi thì nó gần với cái núi Vòi Voi. Chúng ta sẽ vào núi Vòi Voi ở trong này. Núi Vòi Voi thì lát nữa Linh sẽ vào đó sau. Đấy, đến cả những cái gọi là trụ điện này, đúng không? Đây này. Người ta còn vẽ lên những cái bức tranh sơn thủy hữu tình rất là đẹp mắt luôn. Những cái này thì chắc đều là những cái gì mà liên quan đến phong thủy đấy. Những cái cột như vậy. Mình thấy có những đoàn du lịch này. Đó, những đoàn du lịch này, bởi vì là có một người cầm cờ đi trước này, đấy. Đây là những đoàn du lịch họ đến với thành phố này chơi.
Việt Nam của chúng ta thì cũng có nhiều đoàn đến Quế Lâm này chơi lắm. Đấy, và nếu như quý vị khán giả mà có nhu cầu đến Quế Lâm này chơi, có thể đi theo tour hoặc là đi tự túc thì nhắn cho Linh. Tự túc thì sẽ có các bạn sinh viên tại Quế Lâm này, các bạn ấy sẽ đưa quý vị khán giả đi đến những địa điểm của Quế Lâm. Các bạn ấy thì đều là người đã học tập ở đây cũng vài năm rồi. Đấy, vài năm rồi, và trình độ tiếng Trung hay là về đường phố thông thạo hết rồi. Cho nên là mọi người hoàn toàn có thể đi tự túc theo cái sự dẫn đường của các bạn ấy. Kia Linh thấy tòa tháp rồi. Mình thấy tòa tháp từ xa rồi. Kia hai tòa tháp luôn. Hai tòa tháp luôn. Đó. Đây gọi là Nhật Nguyệt Song Tháp của thành phố Quế Lâm. Một trong những biểu tượng du lịch của thành phố Quế Lâm, Trung Quốc. Đó. Bây giờ chúng ta để Linh ngó bên này trước. Mình sẽ ngó bên này trước để xem là bên này là có gì đặc biệt hơn không đã. Sau đó thì Linh sẽ đi vào gần với chỗ tòa tháp. Đông lắm. Vừa là khách du lịch kiểu theo đoàn, vừa là những người địa phương, vừa là những người đi du lịch tự túc, cho nên là đông vô cùng luôn. Đây là một đoàn người già Trung Quốc này. Một đoàn du lịch người già Trung Quốc. Lịch sang đường luôn nhá. Đấy. Người ta sẽ chủ động nhường đường cho người đi bộ. Mình sẽ đi theo cái hướng này luôn. Cảnh sát bảo là cái đường này không được đi xe lên. Đó. Đây, chúng ta sẽ vào luôn trong cái khu này, khu để mọi người có thể chụp hình check in đây. Nhưng mà đông lắm. Đông vô cùng đông. Vào đây thì sẽ không mất vé gì cả. Ở đây không mất vé gì cả đâu. Cứ vào là chụp ảnh thôi. Ở đây thì người ta cho thuê trang phục, trang phục để chụp hình. Ôi, đông vô cùng đông. Thưa quý vị, phía trước mặt quý vị đây chính là tòa Nhật Nguyệt Song Tháp, một biểu tượng về lịch sử văn hóa của thành phố Quế Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Đó, bên tay phải đây, đó chính là tòa tháp vàng, còn bên cạnh đó là tháp bạc. Thì hai tòa này, tòa vàng thì được xây dựng từ thời nhà Minh nhưng mà đã bị chiến tranh tàn phá và họ đã xây sửa lại vào năm 1993. Còn tòa tháp bạc thì là được xây dựng từ thời nhà Thanh, và tháp bạc này thì người ta xây dựng là để quan sát những hiện tượng về thiên văn. Đó, những hiện tượng về thiên văn. Và giữa hai tòa tháp này thì có một cái hệ thống đường hầm đi bộ ở ngay dưới lòng nước luôn, dưới lòng sông luôn, dưới lòng hồ. Đây là hồ thì đúng hơn. Đây là hồ San Hú của thành phố Quế Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Đó, ngoài ra thì ở trong khu vực trung tâm thành phố thì còn có 3 cái hồ khác như vậy nữa. Đó, hai tòa tháp này thì tòa màu vàng này nhé là còn được bình chọn là tòa tháp hiện tại đang tòa tháp nằm trên mặt hồ, mặt nước ấy, cao nhất thế giới. Đó, còn tòa tháp bạc kia, tòa tháp màu trắng kia là được làm bằng kính luôn đấy, làm bằng kính. Và tòa tháp vàng này thì có 9 tầng cũng như là có 8 góc. 9 tầng kìa, 1 này, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, đúng rồi. Còn kia là 7 tầng, tòa tháp bạc là 7 tầng. Đó.
Đó cũng là cái khu vực ngôi chùa, và trong đó thì ví dụ tòa tháp vàng này thì có như kiểu là một cái bảo tàng ấy, nó trưng bày, hay là nó trưng bày này các những gì mà liên quan đến văn hóa, đến lịch sử. Đó. Nếu mà khi mà chúng ta leo lên hai cái tòa tháp này và ngắm nhìn ấy, thì chúng ta sẽ thấy được quang cảnh của gọi là khu xung quanh khu lòng hồ san hô này. Và như quý vị có thể thấy là đây này, lúc nãy Linh đã quay cho quý vị một chút về những cái con tàu. Thì những con tàu này nó sẽ đi thông luôn là hai sông bốn hồ của thành phố Quế Lâm luôn. Và bây giờ thì đang có hai con tàu này nó đang di chuyển trong cái lòng hồ này. Đấy, thì nó đều có những cái cửa ra để thông đi đến những cái khu vực khác. Đấy, hay là bên này thì cũng có một chiếc tàu khác này. Và như vậy thôi, nhưng mà đằng sau Linh đang rất là nhiều người luôn. Đó, cực kỳ đông người luôn. Đấy, cực kỳ đông luôn. Đó, đông lắm. Đó. Đó, thưa quý vị, là cái khu vực này nó là một cái khu vực phải nói là rất là đông, tập trung những cái người trẻ tuổi của Trung Quốc người ta chụp hình. Đấy, đẹp lắm, rất là đẹp luôn. Tuy nhiên là Linh sẽ phải ra khỏi đây và mình sẽ quay ở một cái góc khác nữa, bởi vì là còn phải dành chỗ cho những người khác đây này, hay là kể cả bên này đây thì các bạn thanh niên, các bạn ấy cũng thuê trang phục ở ngay chỗ này luôn, để chụp hình. Đông vui lắm. Không chỉ có những người trẻ tuổi đâu, mà kể cả những người lớn tuổi cũng vậy. Họ cũng muốn khi mà đi đến đây thì thuê một trang phục nào đó của người dân tộc Miêu. Đấy, chủ yếu là người ta sẽ thuê trang phục dân tộc Miêu để chụp hình. Bởi vì những người Miêu thì họ có một cái mũ ở trên đầu ấy, trông nó rất là ấn tượng. Sau khi mà mình bước thêm một cái đoạn đường nữa thì lại có một cái điểm để chúng ta có thể đứng và chụp hình với tòa tháp này đây. Đó, với hai tòa tháp này đây. Ở đây thì cái góc nhìn này thì cũng khá là đẹp mắt đây. Đó, thưa quý vị, là bây giờ thì Linh sẽ bước ra cái hướng bên ngoài tiếp thôi, để đi đến gần với cái núi Vòi Voi, một cái biểu tượng du lịch khác của thành phố Quế Lâm. Và ở ngay cái vị trí mà Linh đang bước này, một cái con đường nhỏ ở đây, thì chúng ta cũng có thể nhìn thấy tháp Nhật Nguyệt với một cái góc nhìn khác, nó cũng rất là đẹp mắt. Đó. Và nhiều khi ấy, thì chúng ta đứng ở đây để chụp hình còn đẹp hơn là so với cái việc là chúng ta vào bên trong kia, nơi mà có rất là đông người. Đó, đẹp chưa? Đó. Nhật Nguyệt song tháp của thành phố Quế Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Và ở đây thì họ làm những cái công trình cầu nho nhỏ này, hay là những cái hệ thống, tóm lại là đây, những cái tiểu cảnh rất là hay. Đó, ở ngay với gần con đường chính nhé mọi người nhé, gần với con đường giao thông chính của quận này luôn. Đó, đẹp chưa? Đấy, những cái góc nhìn khác này, đấy, ở sát với con đường giao thông chính, nhưng mà họ làm những cái công trình như này, tóm lại là rất là tỉ mỉ luôn đấy, tóm lại rất là tỉ mỉ. Livestream hát hò này, đấy, đông người quá. Bên này có một cái tấm bảng để chúng ta có thể nhìn những cái cảnh quan ở khu vực gần đây một cách nó rõ ràng hơn. Đây, đây rồi. Đây, ở giữa đây thì chính là cái tòa tháp Nhật Nguyệt này. Còn cái chỗ này đây, đây chính là núi Vòi Voi. Đó, núi Vòi Voi, nó có hình giống con voi cho nên gọi là núi Vòi Voi. Và ngoài ra thì ở đây thì xem nào, 4 hồ à? Một hồ này, 2 hồ này, kia là 3. Chắc đây là 4 hồ thì đều đã thể hiện hết ở trên này rồi. Kia. Đó. Và bên cạnh đây là dòng sông Ly Giang đây. Đó. Một cái quần thể du lịch quanh trung tâm thành phố. Những cái địa điểm du lịch họ quy hoạch như thế này đây. Đẹp lắm. Cái này phải có flycam để bay từ trên cao thì nó mới dễ hình dung được. Ở trên này có một người hát rất là hay, vậy nên là tập trung nhiều người xem.
Thưa quý vị, là Linh vừa đi qua một cái điểm soát vé để có thể vào đến gần hơn với cái ngọn núi Vòi Voi, một cái biểu tượng du lịch của thành phố Quế Lâm. Và ở đây thì họ sẽ có một cái điểm để người ta kiểm tra về vé các thứ ấy. Tuy nhiên là có một cái loại vé là vé miễn phí, nhưng mà chúng ta sẽ phải điền những cái thông tin, ví dụ như là điền thông tin về tên này, về số điện thoại Trung Quốc này, và cái nữa là đó là thẻ căn cước công dân. Đấy, nhưng mà mình thì mình không phải người Trung Quốc, cho nên là khi mà qua cái điểm soát vé thì Linh bảo rằng là mình là người ngoại quốc, vậy nên là người ta cũng không yêu cầu gì nữa, người ta cũng cho đi luôn. Đó, thì ở đây thì thứ nhất là mình có thể đi miễn phí. Người ta sẽ cho mỗi một cá nhân đăng ký là được 3 vé miễn phí này, hoặc là chúng ta có thể mua vé, bởi vì là vé đó thì nó sẽ tích hợp trong đó thì có những cái combo liên quan đến những cái dịch vụ, ví dụ như là đồ uống này, hay là đổi đồ uống này, đổi kem này, hay là một số những cái dịch vụ khác. Thì Linh đã tham khảo giá vé là quanh quẩn từ 20 tệ cho đến khoảng 100 tệ, có nghĩa là tầm từ 70.000 cho đến khoảng 350, 360.000. Cái chỗ này là chỗ mà lúc nãy khi mà đứng ở trên đường ấy thì Linh có quay qua một chút ấy. Thì đây tập trung những cái kiểu lều nho nhỏ như này, nhưng mà là những cái điểm người ta bán hàng thôi, người ta thiết kế như vậy thôi, giống như kiểu những cái quán cà phê ngoài trời ấy. Thưa quý vị, là cái con đường để bước đến chân núi Vòi Voi này thì nó hơi tối. Cách gọi là cách cái mặt đường, cách cái con đường đi lại giao thông chính ấy, thì chỉ có một cái hàng cây thôi, nhưng mà yên tĩnh hơn rất là nhiều. Tuy nhiên là trong này thì mình cảm thấy là nó cũng không phải là vui lắm đâu, nó chỉ là một cái biểu tượng du lịch. Đây rồi, Linh đã đến rồi. Đó, thưa quý vị, đây, chỗ này thì nó yên bình, nó trầm lắng hơn, cũng không phải là quá đông hay gì đâu. Bên này thì bán một số những cái đồ phụ kiện của phụ nữ này. Đấy, từ mũ nón hoặc là những cái đồ lưu niệm. Đấy. Đây rồi, thưa quý vị khán giả, phía bên tay trái Linh đây, đó chính là ngọn núi Vòi Voi, một trong những biểu tượng du lịch của thành phố Quế Lâm, tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc. Gọi là núi Vòi Voi bởi vì là nó có hình dáng của một con voi đang vươn vòi của mình để uống nước trên dòng sông Ly Giang. Và đây này, ngoài này thì người ta gọi đó là chiếc vòi, còn phía bên trong này thì đó là cái thân. Và cái điểm đặc biệt của ngọn núi này thì đó là có một cái lỗ hổng ở giữa này, người ta gọi là một cái hang nhỏ tự nhiên nhé mọi người nhé. Đây là một ngọn núi tự nhiên, và nhờ có cái lỗ hổng như vậy thì nó mới tạo hình nên là hình ảnh của một con voi đang uống nước trên dòng sông tuyệt đẹp Ly Giang. Đó. Và ở đây thì cũng không phải là tập trung quá là nhiều người đâu, so với cái khu vực ở trên kia, bởi vì là cái cảnh điểm ở đây thì nó sẽ kiểu nhẹ nhàng, kiểu yên bình ấy, cho nên là những bạn trẻ thì người ta thích chụp hình ở những nơi nó sáng sủa hơn, nó sặc sỡ hơn là cái khu vực trên kia, ví dụ như là tòa tháp Nhật Nguyệt. Đó, đây. Sau khi Linh đi một vài nơi ở Trung Quốc ấy, thì có thể là cũng có những cái nơi khác đẹp hơn mình chưa đến, nhưng mà trước mắt thì những cái nơi mà Linh đến ấy, thì Linh cảm thấy rằng là Việt Nam chúng ta về cảnh sát thiên nhiên ấy, thì thực sự là nó đã quá là đẹp rồi, chưa cần phải đi đến Trung Quốc hay cái gì cả đâu. Thì ở Việt Nam chúng ta thì đã có quá là nhiều những cái điểm đẹp để chúng ta có thể khám phá rồi. Đó. Trung Quốc làm tốt hơn chúng ta chỉ là ở những cái việc là người ta quy hoạch, người ta xây dựng về những cái cảnh điểm ở bên cạnh, xung quanh những cái khu vực, những cái địa điểm du lịch của họ thôi. Ví dụ là những cái con đường ven sông đó, hay là những cái điểm có thể là đứng ở đó để check in, để chụp ảnh đó, hoặc là những cái công trình phụ trợ nào khác. Đấy. Chứ còn về cảnh sắc ấy, thì thực sự là Việt Nam của mình đã quá là đẹp rồi, chưa cần phải đi đâu xa cả. Thưa quý vị, là đi trên đường và Linh thấy một cái con này là con gì? Mà tại sao người ta lại dắt ra ngoài đường như vậy nhỉ? Con này là con gì nhỉ? Trời ơi, Linh không hiểu đây gọi là con gì luôn ấy. Đâu, để mình sang đường mình xem, mình quay cho kỹ nào. Trông nó lạ quá.
Thưa quý vị, sau khi tìm hiểu thì Linh biết rằng là đây là cái con lạc đà Mỹ thì phải, lạc đà Nam Mỹ gì đó. Trông trông nó cứ ngơ ngơ, trông buồn cười kinh. Mà cái đặc biệt là tại sao người ta lại cho người dân người ta dắt đi ở trong đường phố như vậy nhỉ? Ngay bên cạnh này thôi là một cái con đường giao thông đi lại với rất là nhiều những phương tiện giao thông, và họ vẫn cho dân để dắt những cái con này để đi bán hàng, gọi là bán hàng rong luôn đấy, bán hàng rong ở trong trung tâm này. Trông buồn cười kinh, trông cái con này nó cứ lạ lạ. Mình lần đầu thấy con này ở ngoài như vậy cho nên là mình thấy rất là buồn cười. Buồn cười quá. Xe. Ngay bên cạnh dòng sông Ly Giang, ngay bên cạnh khu tháp Nhật Nguyệt cũng như là tượng núi Vòi Voi thì lại có một cái con phố đi bộ nho nhỏ ở gần đó. Linh thì đang tiến vào cái khu phố đi bộ này. Thì cũng giống như là những cái khu phố đi bộ khác thôi, nó sẽ là nơi tập trung nhiều người trẻ, cũng như là tập trung những cái cửa hàng bán đồ ăn, đồ uống là chính. Đó. Vâng, thưa quý vị khán giả, vừa rồi thì Linh đã quay 2 trong số những cái địa điểm du lịch nổi bật của thành phố Quế Lâm thuộc tỉnh Quảng Tây, Trung Quốc này để truyền tải, chia sẻ đến quý vị khán giả cùng xem và biết thêm thông tin về những địa điểm du lịch tại đây. Thì trong đó có tháp Nhật Nguyệt cũng như là núi Vòi Voi. Và theo cái cảm nhận, cảm quan của cá nhân Linh ấy, thì Linh thấy rằng là những địa điểm du lịch này nó cũng đẹp nhưng mà không phải là cái điều gì nó quá là nổi bật. Có lẽ là mình cũng là một người Cao Bằng và sinh ra trong một cái vùng đất là non nước hữu tình rồi, cho nên là khi nhìn những cái cảnh vật như vậy thì nó cũng rất là quen mắt, chưa đủ để gọi là ấn tượng quá đối với Linh. Đó. Nhưng mà khi mà chúng ta sang một đất nước khác thì đâu phải là chúng ta chỉ có ngắm nhìn những cái gì mà liên quan đến cảnh điểm du lịch đâu, đúng không ạ? Mà chúng ta còn đi khám phá về văn hóa, về lịch sử, về ẩm thực của cái vùng đất đó nữa. Vậy nên là nếu như mà quý vị khán giả có nhu cầu khi mà đi đến thành phố này du lịch chẳng hạn thì có thể liên hệ với Linh. Một là chúng ta có thể đi theo tour, theo đoàn của những công ty, hoặc là chúng ta có thể đi tự túc. Thì các bạn sinh viên sinh sống và học tập tại thành phố này sẽ đưa quý vị khán giả đi chơi tự túc. Đó. Và trong những tập sắp tới thì Linh sẽ di chuyển đến Dương Sóc này, hoặc là quay thêm những cái chủ đề khác của Quế Lâm này để chia sẻ cho quý vị khán giả cùng xem và hiểu hơn về cái vùng đất mà người Trung Quốc gọi đây là thiên hạ đệ nhất phong cảnh. Còn bây giờ thì có lẽ là Linh cũng xin phép tạm dừng video này tại đây. Cảm ơn quý vị khán giả đã theo dõi video. Xin chào và hẹn gặp lại.